Ok. Chào bạn nhá, hôm nay mình sẽ thay ốc mẻ cá. Thì mình đã bắt giờ được chai đến các thể loại này, ốc này. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu thay nước cho mẻ cá. Bố đi, bố đi nha. Đây, lấy cái này hút này. Đấy, hút bớt ra. Tô suối. Này, hút bớt nước ra. Thì bố ơi, bố cởi cái này ra. Đây, trong này có tôm suối đây. Đây. À, các bạn xem nào. Tôm suối đâu? Đấy. Ui, một đống à? Một con, hai chú. Đây này, đây một con này. Ui dồi ôi. Ui dồi ôi, đây. Nó trốn trong đây nhiều thế nhỉ? Đây, để trong đây nhá. Hay, trốn ở đấy lắm. Ui, mấy con tép con nữa này. Ừ, để cho nó thôi. Đem lên cho đây. Nước còn trong rồi lắm. Rồi, con này nó hơi nhiều. Chết bảo là ui, nó đánh rồi. Ui, lừa này. Chợ nữa. Đây, có một mấy con này. Không, đây là trồng một cây ấy nữa này. Đây. Đây, ui dồi, còn tít đấy nhỉ. Ui, có tít đấy. Thế này thoải mái rồi, gì nữa. Thế chỗ này có tận 3 con. Chưa? 3 con hay 4 con? 4 con. 4 con, 5 con là 1 con chết. Ồ, một con trong đây nữa. Đấy, thế là thoải mái gì. Đâu không bắt đâu. Con bắt con single. Con khó lắm, có phải có ấy cơ. Được, con làm đục hết nước rồi Gia Huy ạ. Bố bảo con chẳng nghe cả. Để hút cái nước sạch ra tí, còn đấy nước vào, bây giờ bẩn hết nước rồi tí, nó lại lấn vào nó lại bẩn bể. Hút cạn nước là con bắt được nó dễ dàng mà. Thank you.
mới không còn đấy thầy. Đúng rồi, nhưng mà để sao? Hôm trước con thả mấy con thôi. Nhiều lắm. 6-7 con thì là thoải mái rồi, cái bể của con rất nhỏ. Có 6 con tôm suối này. Bao nhiêu con cá bống? 3 con cá bống à? 3 con cá bống. Mấy con cá vàng? Cá bảy màu. Cá bảy màu. Thế tận phải trong bể của con có bao nhiêu con rồi? Con tôm suối cho con thả 10 con mà đi bây giờ. Mất đấy. Tôm suối là có 6 con này, 3 con cá bống là đã 9 con rồi. Thế là 2 con. Mà đây là con nhỏ thôi nhá, chứ chưa kể là con to. Như cá vàng bố ạ. Thì cái bể của con nó nhỏ này. Thì con chỉ nuôi cái con lấy cái bàn chải con đánh cái bể này đi cho nó sạch. Nha. Bố đánh con. Ok, để mà nấm dọn đã xong rồi tát. Tát sẽ quay video ấy lại sau cho các bạn nhé. Thế nó hút cả bột ra đây này. Con giữ này đi, muốn tắt video. Không còn hút cạn đâu. Ôi trời ơi.